Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, nhân dịp nước Nga chấp thuận bán cho Việt Nam 60 triệu liều vaccine Sputnik V, chúng ta cùng xem xét xem thực sự tác dụng của loại vaccine mang thương hiệu Nga này như thế nào nhé. Sputnik V là gì? Sputnik V vaccine có nguồn gốc từ Nga, dựa trên nền tảng vector adenovirus, được đăng ký lần đầu tiên trên thế giới. Sputnik V được đặt tên theo một vệ tinh nhân tạo đầu tiên do Liên Xô chế tạo và phóng vào vũ trụ. Năm 1957, tin tức về vệ tinh nhân tạo Sputnik lan tỏa là châm ngòi cho cuộc chạy đua về không gian trên thế giới. Cũng giống như 63 năm về trước, các nhà khoa học Nga đã đặt tên vaccine của họ theo tên vệ tinh đầu tiên của loài người Sputnik V. Sputnik V nhằm so sánh với sự kiện có tính bước ngoặt vĩ đại của Nga trong lĩnh vực y tế. Ngày 15 tháng 8 năm 2020, Bộ Y tế Nga thông báo khởi động sản xuất vaccine Sputnik V phòng ngừa COVID-19 và cho biết đã có hơn 50 quốc gia, trong đó có Việt Nam đã đặt hàng mua. Dự kiến tổng cộng có khoảng 1,2 tỷ liều được phân phối trên toàn thế giới. Nguồn gốc của vaccine Sputnik V. Sputnik V là vaccine ngừa COVID-19 do Trung tâm Nghiên cứu Dịch tễ, Vi sinh quốc gia Gamaleya và Bộ Quốc phòng Nga phát triển. Quỹ đầu tư trực tiếp Nga RDIF cho biết sẽ cấp kinh phí cho việc phát triển vaccine này. Nga cũng đã đưa kế hoạch phối hợp với các đối tác nước ngoài để có thể sản xuất 500 triệu liều vaccine Sputnik V phòng ngừa COVID-19 mỗi năm tại 5 quốc gia. Vaccine Sputnik V được trình lên Tổ chức Y tế Thế giới WHO để đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp và tiền kiểm định. Việc đăng ký vào danh sách sử dụng khẩn cấp EUL giúp đẩy nhanh quá trình cung cấp vaccine Sputnik V trên toàn cầu. Tiền kiểm định của WHO được coi là tiêu chuẩn chất lượng toàn cầu nhằm đảm bảo sự an toàn và hiệu quả của một loại vaccine. Cách hoạt động của vaccine dựa trên vector adenovirus. Vaccine Sputnik V được phát triển dựa trên công nghệ vector adenovirus, là một trong những loại vector được sử dụng nhiều nhất trong công nghệ gen. Đây cũng là công nghệ được Trung tâm Nghiên cứu Dịch tễ và Vi sinh quốc gia Gamaleya nghiên cứu từ năm 1953. Vector adenovirus là công nghệ mới và đa năng, cho hiệu suất sản xuất cao, không phụ thuộc vào việc nuôi cấy toàn thể tác nhân gây bệnh. Hiện nay, các nhà phát triển vaccine trên thế giới cũng đang tập trung vào công nghệ vector adenovirus để sớm có được vaccine COVID-19 phòng ngừa đại dịch. Để đảm bảo khả năng miễn dịch lâu dài, các nhà khoa học Nga đã đưa ra một ý tưởng đột phá là sử dụng hai loại vector adenovirus khác nhau là RED26 và RED5 cho lần tiêm chủng thứ nhất và thứ hai. Người sử dụng vaccine Sputnik V sẽ phải tiêm 2 mũi, sử dụng hai vector khác nhau là RED5 và RED26. Bằng cách này, chúng sẽ đánh lừa cơ thể, kích thích miễn dịch đối với vector đầu tiên và tăng hiệu quả của vaccine với mũi thứ hai sử dụng vector khác. Trong lịch sử, công nghệ vector adenovirus đã từng được sử dụng để tạo ra các loại vaccine phòng ngừa đại dịch nguy hiểm như cúm Ebola, MERS-CoV. Các virus thường được sử dụng là adeno, các típ huyết thanh RED5, RED26, sởi, viêm dạ dày phỏng nước, vaccine biến đổi Akada, adeno tinh tinh, v.v. Mức độ an toàn và hiệu quả của vaccine Sputnik V Nga. Nga không phải là quốc gia duy nhất tham gia vào cuộc đua chế tạo vaccine chống lại đại dịch toàn cầu, song lại trở thành nước đầu tiên được cấp phép vaccine COVID-19. Quỹ đầu tư trực tiếp Nga RDIF cho biết, bí quyết để Nga đi sau nhưng về trước chính là việc ứng dụng thành tựu sẵn có trong việc nghiên cứu điều trị các dịch bệnh từng có trong lịch sử như Ebola và MERS, vốn được cho là có nhiều điểm tương đồng với SARS-CoV-2. Mức độ an toàn của vaccine Sputnik V. Vaccine Sputnik V của Nga bắt đầu được thử nghiệm lâm sàng ở giai đoạn 3, giai đoạn cuối, từ ngày 11 tháng 8 năm 2020. Đã có hơn 16.000 tình nguyện viên, chia làm hai nhóm tham gia thử nghiệm vaccine Sputnik V tại 29 trung tâm y tế của Nga. Cuộc thử nghiệm diễn ra trong 21 ngày, nhóm đầu được tiêm vaccine Sputnik V, nhóm thứ hai được tiêm giả dược. Vào tháng 9 năm 2020, Sputnik V vaccine đã cho kết quả. Theo đó, chỉ có khoảng 4% người được tiêm vaccine có triệu chứng giả cúm trong thời gian ngắn như sốt, mệt mỏi, nhức đầu, không phát hiện bất kỳ hiện tượng bất thường nào. Đây là một kết quả tốt đẹp vượt mức mong đợi, khẳng định Sputnik V vaccine có độ an toàn cao. Vaccine Sputnik V có hiệu quả lên tới 95%. Sputnik V của Nga thực chất là hai loại vaccine khác nhau được tiêm cách nhau 21 ngày. Liều thứ nhất sử dụng vector là virus RED26, cùng loại với vaccine đang được phát triển bởi Johnson Johnson và trường Y Harvard. Liều thứ hai là các vector RED5, cùng loại với vaccine đang được CanSino Biology phát triển ở Trung Quốc. Các thử nghiệm lâm sàng của Sputnik V đã được công bố ở Ả Rập, Ấn Độ, Venezuela và Belarus cho thấy hiệu quả đạt đến 91,4% sau 28 ngày khi tiêm liều vaccine đầu tiên, 7 ngày sau khi tiêm liều thứ hai. Hiệu quả này lên tới 95% sau 42 ngày kể từ ngày tiêm mũi vaccine đầu tiên. Các nhà khoa học Nga cho rằng việc tiêm một vaccine thứ hai khác mũi 1 sau 21 ngày
sẽ giúp hệ miễn dịch củng cố khả năng nhận diện và chống lại virus SARS-CoV-2. Đồng thời, điều này được hy vọng là sẽ kéo dài khả năng miễn dịch hơn so với chỉ tiêm một liều một loại vaccine hoặc 2 liều cùng một loại vaccine. Ông Alexander Ginsberg, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Dịch tễ học và Vi sinh vật Gamaleya thuộc Bộ Y tế Nga cho biết, vaccine Sputnik V đã được điều chế trên nền tảng đã được sử dụng để phát triển vaccine ngừa bệnh Ebola và có thể bảo vệ cơ thể khỏi virus SARS-CoV-2 trong vòng 2 năm. Các thử nghiệm lâm sàng. Trong giai đoạn 1 của nghiên cứu, các nhà nghiên cứu tiến hành tiêm bắp vaccine Sputnik V vào ngày đầu tiên một liều RED26S hoặc một liều RED5S và đánh giá mức độ an toàn của hai thành phần này trong vòng 28 ngày. Giai đoạn 2 được tiến hành sau khi tiến hành giai đoạn 1 tối thiểu 5 ngày. Các nhà khoa học tiến hành tiêm bắp một loại vaccine tăng cường chính với RED26S được tiêm vào ngày thứ nhất và RED5S được tiêm vào ngày thứ 21. Kháng thể đặc hiệu đối với SARS-CoV-2 được đo bằng ELISA, một phương pháp sinh hóa vào các ngày thứ nhất, thứ 14, 21, 28 và 42. Các phép đo kết quả thứ cấp là miễn dịch tế bào đặc hiệu với kháng nguyên, phản ứng của tế bào T và nồng độ interferon gamma và sự thay đổi trong kháng thể trung hòa được phát hiện bằng xét nghiệm trung hòa SARS-CoV-2. Các thử nghiệm này đã được đăng ký với Clinical Trial NCT 04436471 và NCT 04437875. Độ tuổi giới hạn được thử nghiệm lâm sàng ưu tiên đối với Sputnik V vaccine là nhóm từ 18 đến 60 tuổi, những người có bệnh nền, phụ nữ đang trong quá trình mang thai, người có vấn đề về hô hấp trong vòng 2 tuần không thuộc nhóm được thử nghiệm tiêm vaccine. Hiệu quả của vaccine đã được ghi nhận bằng các xét nghiệm kháng thể trong huyết thanh của tình nguyện viên, bao gồm phân tích các kháng thể trung hòa virus SARS-CoV-2, cũng như khả năng kích hoạt tế bào miễn dịch trước sự đáp ứng với vaccine. Báo cáo từ kết quả thử nghiệm cho thấy, cả hai công thức vaccine Sputnik V đều an toàn và dung nạp tốt. Các tác dụng ngoại ý thường gặp nhất là đau tại chỗ tiêm 58%, tăng thân nhiệt nhẹ 50%, nhức đầu 42%, suy nhược 28%, đau cơ và khớp 24%. Hầu hết các tác dụng ngoại ý đều nhẹ và không phát hiện thấy các tác dụng phụ nghiêm trọng. Tất cả những người tham gia đều tạo ra kháng thể đối với glycoprotein SA. Trên trang web của Sputnik V cho biết, vaccine Sputnik V tạo ra kháng thể mạnh mẽ và đáp ứng miễn dịch tế bào. Hiện chưa có một tình nguyện viên nào sau khi tham gia thử nghiệm bị nhiễm COVID-19 sau khi tiêm vaccine. Các nhà khoa học Nga cho biết, bản thân họ cũng đã thử nghiệm vaccine này khi tham gia vào quá trình phát triển. Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết, con gái ông cũng đã thử nghiệm vaccine Sputnik V và không xảy ra phản ứng đáng lo nào. Đánh giá khoa học đối với vaccine Sputnik V. Trước những kết quả thử nghiệm vaccine Sputnik V đầy lạc quan, các nhà khoa học Anh đánh giá nghiên cứu vaccine của Nga rất đáng khích lệ và có thể tạo nên một cột mốc trong công cuộc dập tắt đại dịch trên toàn cầu. Vào tháng 10 năm 2020, các nhà phát triển vaccine tại Anh đã tuyên bố đây là vaccine tốt nhất chống lại COVID-19. Ông Mikhail Murashko, Bộ trưởng Bộ Y tế Liên bang Nga cho biết, dữ liệu mới về hiệu quả của vaccine Sputnik V rất đáng khích lệ. Chúng ta có quyền hy vọng về sự kết thúc của đại dịch khi vaccine được đưa vào tiêm chủng hàng loạt. Ông Kirill Dmitriev, Giám đốc điều hành Quỹ đầu tư trực tiếp của Nga RDIF cho biết, việc phân tích dữ liệu của thử nghiệm lâm sàng vaccine Sputnik V đã xác nhận hiệu quả của vaccine trên 90%. Chúng tôi cũng nhận thấy sự quan tâm cao từ các công ty dược phẩm quốc tế đối với vaccine Sputnik V. Việc kết hợp các thành phần của vaccine Sputnik V với các loại vaccine khác có thể làm tăng đáng kể hiệu quả của chúng. Ông Alexander Ginsberg, Giám đốc Trung tâm Gamaleya cho biết, kết quả mà vaccine Sputnik V đã chứng minh trong quá trình thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 giúp chúng tôi tin tưởng vào hiệu quả và tính an toàn cao. Điều này đặc biệt quan trọng khi bắt đầu triển khai tiêm chủng quy mô lớn trong quần thể. Vaccine có thể được tiêm cho hầu hết dân số ở Nga vào năm 2021, nhờ đó giảm đáng kể quy mô đại dịch và tạo ra khả năng miễn dịch lâu dài, mạnh mẽ đối với nhiễm coronavirus ở một bộ phận đáng kể ở dân số Nga. Về nhận thức của công chúng đối với vaccine, Nga là một trong những siêu cường quốc trên thế giới về lĩnh vực y tế. Kết quả khảo sát công bố vào ngày 17 tháng 11 năm 2020 của công ty phân tích dữ liệu Anh YouGov cho thấy người Việt Nam đánh giá Nga là nhà sản xuất vaccine COVID-19 đáng tin cậy nhất hiện nay với 36% phiếu bầu. Theo đó, khảo sát được thực hiện với 12.000 người ở 11 quốc gia, trong đó có Việt Nam từ ngày 9 đến ngày 19 tháng 10 năm 2020 của YouGov cho thấy có 73% người được hỏi cho biết họ sẵn sàng tiêm vaccine ngừa COVID-19 và cứ 5 người biết đến vaccine Sputnik V của Nga thì có 4 người bày tỏ mong muốn được tiêm loại vaccine này. 94% người tham gia khảo sát bày tỏ thái độ tích cực đối với việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 của Nga. Ngay khi quá trình nghiên cứu vaccine được khởi động,
Nga đã chuẩn bị sẵn sàng cơ sở hạ tầng, nhân lực để thúc đẩy việc sản xuất vaccine phòng ngừa COVID-19 Sputnik V, đồng thời tiến đến thử nghiệm lâm sàng liệu trình một liều, dự kiến cung cấp cho các nước có tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 cao. Các bạn thân mến, bản thân chúng tôi là người Việt Nam đang sinh sống và học tập ở Liên bang Nga. Chúng tôi phần lớn đã được tiêm vaccine Sputnik V miễn phí. Cảm nhận của chúng tôi là hoàn toàn an toàn, chưa thấy có ai có biến chứng. Sau khi tiêm ngày đầu tiên chỉ có sốt nhẹ đôi chút, sau đó giảm dần đến ngày thứ 3 thì hầu như không còn thấy biểu hiện gì cả. Nên nếu các bạn ở Việt Nam nếu được tiêm vaccine Sputnik V thì hoàn toàn yên tâm. Vaccine Sputnik V của Nga từ chỗ bị hoài nghi tới cháy hàng. Vào tháng 8 năm 2020, khi Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố Nga thông qua vaccine phòng ngừa COVID-19 đầu tiên trên thế giới Sputnik V, đã xuất hiện nhiều ý kiến từ bên ngoài bày tỏ sự hoài nghi. Nhưng đến nay, Sputnik V được coi là một trong những đột phá khoa học lớn nhất của Nga từ thời Liên Xô trước đây. Hãng tin Bloomberg của Mỹ cho biết nhiều nước đang xếp hàng để được nhận Sputnik V, đặc biệt là sau khi một nghiên cứu được đăng trên tạp chí y học có uy tín trên thế giới The Lancet vào ngày 2 tháng 2 cho thấy Sputnik V có hiệu quả phòng ngừa COVID-19 lên tới gần 92%. Trên 20 quốc gia đã thông qua việc sử dụng Sputnik V, trong đó có thành viên Liên minh châu Âu EU như Hungary, Brazil, và theo tin mới nhất, Ấn Độ cũng đã thông qua vaccine do Nga sản xuất. Về phần mình, Nga cũng nhắm tới thị trường EU khi chương trình tiêm chủng vaccine 19 của khối này gặp nhiều khó khăn bởi nguồn cung cấp thiếu hụt. Trong thời gian qua, cuộc đua điều chế vaccine COVID-19 được coi là mang tính địa chính trị nổi bật bởi các chính phủ đều tìm cách thoát khỏi thiệt hại kinh tế xã hội từ quá trình phong tỏa tránh lây lan dịch bệnh. Sputnik V là vệ tinh đầu tiên của thế giới do Liên Xô phóng vào năm 1957. Moscow chọn cái tên Sputnik V để đánh dấu mốc thành công trong việc trở thành một quốc gia đầu tiên phê chuẩn vaccine phòng ngừa COVID-19. Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 11 tháng 8 năm 2020 tuyên bố nước này phê chuẩn vaccine phòng ngừa COVID-19 sau gần 2 tháng thử nghiệm trên cơ thể người. Phát biểu trên truyền hình quốc gia, Tổng thống Putin khẳng định vaccine Sputnik V do Viện Gamaleya sản xuất rất an toàn. Bà Oksana Antonenko tại công ty tư vấn Controlrit của Anh đánh giá, với Sputnik V, Nga đã chứng minh được năng lực sản xuất sản phẩm mới đáp ứng nhu cầu của toàn thế giới, trong khi các nhà sản xuất vaccine trên toàn cầu đang chật vật để đáp ứng được tình trạng cung vượt cầu hiện nay, thì Nga cam kết tiêm vaccine COVID-19 miễn phí cho 146 triệu dân ở nước này. Ngày 25 tháng 1, Tổng thống Mexico đã cảm ơn người đồng cấp Putin vì cam kết chuyển cho quốc gia Trung Mỹ này 24 triệu liều Sputnik V trong vòng 2 tháng tới. 3 ngày sau đó, Tổng thống Bolivia trực tiếp nhận các kiện Sputnik V đầu tiên đến nước này tại sân bay La Paz. Argentina cũng đã khởi động chương trình tiêm vaccine đại trà đầu tiên sau khi nhận được trên nửa triệu liều Sputnik V từ tháng 1. Ngoài ra, Nga cũng chuyển vaccine cho Nicaragua, Paraguay, Venezuela, v.v. Không giống như vaccine COVID-19 của Pfizer Biotech, Sputnik V chỉ cần trữ trong tủ lạnh thông thường thay vì tủ đông. Do vậy, Sputnik V dễ dàng vận chuyển hơn và thuận tiện trong quá trình phân phối tại những nước có khí hậu nóng, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Một đồng minh truyền thống của Mỹ cũng đã thông qua sử dụng Sputnik V. Thủ tướng Đức Angela Merkel ngày 2 tháng 2 cho biết Sputnik V có thể được sử dụng tại 27 nước thành viên của EU với điều kiện vaccine COVID-19 do Nga sản xuất này được Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu EMA thông qua. Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của EU Joseph Borrell đã đánh giá cao việc Nga điều chế Sputnik V. Ông nói, đây là tin tốt cho toàn nhân loại. Điều này đồng nghĩa với việc chúng ta có thêm công cụ để đối mặt với COVID-19. Ngay từ trước khi đàm phán bắt đầu, Nga đã công khai giá của Sputnik V là gần 10 đô la trên liều, chỉ bằng gần một nửa giá của Pfizer là 19,50 đô la một liều. Các nền kinh tế Mỹ Latin đang bị tổn thất nặng nề bởi đại dịch và bất cứ khoản cắt giảm chi phí nào cũng đều được các chính quyền và chính trị gia ưu tiên. Vaccine Sputnik V có thể được bảo quản ở nhiệt độ tủ lạnh thông thường là 2 đến 8 độ C và không đòi hỏi bảo quản siêu lạnh như vaccine Pfizer. Yếu tố này rất phù hợp với các nước Mỹ Latin và các nước đang bị thiếu thiết bị bảo quản siêu lạnh. Trên toàn thế giới đến nay, đã có 27 quốc gia đã phê chuẩn sử dụng vaccine Sputnik V của Nga. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Chúc các bạn luôn mạnh khỏe và bình an vượt qua đại dịch. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để ủng hộ chúng tôi và xem được những video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn. Войны без